thì anh cũng chưa bao giờ anh nói với em là tại sao anh lại yêu em. Thì cái lần đầu mà mình gặp nhau á, chúng ta va vào đời nhau tự nhiên vô cùng, như là định mệnh nó phải thế, như là cá gặp nước, như hai người đã quen nhau từ kiếp trước, không hề có sự e dè hay là ngại ngùng gì hết. Và từ cái khoảnh khắc đó trở đi, anh đã biết em sẽ chắc chắn trở thành một người yêu, người vợ, cũng như là một người mẹ của các con anh tuyệt vời nhất. Tháng 12 vừa rồi là tròn 7 năm mình bên nhau. Với em là nó không có dài, nó rất là nhanh. Hai đứa mình ngay từ đầu đến với nhau nó rất là gian truân. Mình đã từng đúng người nhưng mà không đúng thời điểm. Và là mọi thứ không suôn sẻ, nó cứ diễn ra trong suốt 7 năm qua. Nhưng mà thật sự là nhờ vào tình yêu của tụi mình nó quá lớn, nhà mình trưởng thành để vượt qua mọi thứ để có được như ngày hôm nay, rất là hạnh phúc và viên mãn. Làm mọi thứ để cho tụi mình có thể cười cả ngày cả đêm. Cảm ơn anh đã là một người tri kỷ, luôn lắng nghe, luôn cho em những lời khuyên khi mà mọi thứ khiến em buồn, khiến em tiêu cực. Và cảm ơn anh đã giống như là một người thân, luôn chăm sóc, ân cần, lo cho em rất là chu đáo. Và đặc biệt nữa là cảm ơn anh đã là một người yêu, người chồng rất là tuyệt vời, yêu thương em vô điều kiện. Người ta thường nói là khi mà mình yêu một người á, mà người ta làm cho mình cảm thấy hạnh phúc mỗi ngày, mình tốt hơn và mình trưởng thành hơn, thì mình đã yêu đúng rồi. Ân và Ly, thật sự là như vậy. Xin chúc mừng hai bạn. Em xin chúc hai anh chị có một cuộc sống viên mãn. Và em luôn luôn mong chị Ly phải luôn luôn hạnh phúc và vui vẻ. Mình chỉ mong là Ly, Ân, mọi chúng ta ở đây đều có được những phút giây nó tuyệt vời và nó hạnh phúc trong cuộc đời. Không quá nhiều một mình như vậy, nhưng mà nó sẽ giúp mình sống một cuộc đời thật sự là tử tế và hạnh phúc. Cuối cùng thì mẹ chúc hai đứa mãi mãi hạnh phúc. Vô bờ bến. Một lần nữa em xin cảm ơn mọi người rất là nhiều đã đến tham dự cái buổi tiệc nho nhỏ mà sẽ có thể làm map cho tụi em và cho mọi người. Hy vọng mọi người sẽ enjoy được mọi thứ cùng với vợ chồng em. I'm still in love.
em mong có nhiều kiếp nữa em vẫn sẽ là vợ của anh. Em hứa cho dù bất cứ chuyện gì xảy ra, tương lai có như thế nào, em cũng sẽ luôn bên anh. I am nothing without you, and this ring is my promise that you never have to face this world alone. And yêu em.